Con đi đâu rồi nhỉ? Chắc đi làm rồi. Tiểu Vi ơi! Tiểu Vi ơi! Con đi đâu rồi? Tiểu Vi ơi! Tiểu Vi ơi! Tiểu Vi ơi! Ô, ai ấy nhỉ? Mẹ không sao nhỉ? Bác à? Con à? Con đi đâu về mẹ gọi mãi không thấy nghe. Đâu, cháu vừa đi lấy nước để uống. Thế à? Đi vào đây. Đâu? Thế bác đi bằng cái gì đấy? Mẹ đi xe ôm xuống thôi, đến đây họ cho xuống thì mẹ đi vào. Thế à? Thế là mẹ vào đến đây mẹ gọi mãi con không thấy, tưởng là con đi làm vắng cơ. Nếu con đang mãi đi nước ở đấy. Ngồi đi bác ơi. Bình thường cháu cứ hay đun cái nước lá này uống cho nó mát. Ôi, thời tiết nắng thật đấy. Cháu vừa đi làm về, đi nước để chuẩn bị để nấu cơm ăn. Nước là lâu rồi mẹ không xuống, thế là hôm nay mẹ xuống thăm con, mẹ mua cho con mấy gói bánh. Mua Con đi làm làm gì? về con ăn. Bà mua làm gì? Cháu thì bánh kẹo thì cháu đi chợ tôi cũng hay mua mà. Thì đây mẹ lâu không xuống thì mẹ xuống mẹ mua quà cho con tí. Cháu mua nhiều thế. Một mình con thì ăn mấy đâu, cái nấm thì đi học không về. Sao bác có tuổi rồi, bác có làm ra tiền đâu mà bác mua cho cháu nhiều quà thế? Bác dành dụm những cái tiền ấy lúc khi ốm khi đau thì để mua thuốc của bác. Mua cháu nhiều quá. Biết thế rồi, nhưng mà lâu rồi mẹ không xuống. Thì bảo là thôi thì mua cho con mấy gói để con đi làm về mệt mệt con ăn. Con cảm ơn, mua nhiều quá. Thế dạo này sức khỏe bác thế nào, có khỏe không bác? Với lại công việc là bác vẫn còn làm ở cái trại cá không, còn nấu cơm không? Không, bác mẹ vẫn làm, thế vẫn làm đều đấy, có công việc đều thôi. Lương đậu họ vẫn trả bình thường. Thế là vẫn bố trí việc cho để mẹ làm. Thế thì tốt. Vẫn ở tập thể đấy hả bác? Vẫn ở tập thể đấy. Thế dạo này anh Phong có khỏe không bác? Với lại công việc anh có ổn định không? Phong thì bây giờ cũng bận lắm, nhiều việc, thế là cũng bận mấy lần bảo nó là đưa đi xuống đây, thế nhưng mà nó cũng bận, nó không đi được. Thế là nó cũng bảo là nó đi xuống nó gặp con thì nó ngại, thế nên là nó cũng không dám xuống. Thế là thôi mẹ cứ bắt xe ôm mẹ đi thôi, nó ngại. Ngại gì? Mà anh công việc ổn định là cũng tốt rồi. Thế công việc thì cũng nhiều mà làm không hết đâu, bận lắm. Thế tình hình vợ con này anh Phong thế nào rồi bác? Ôi Phong đã lấy vợ đâu, bao nhiêu những cô gái ở đấy, ai các anh các chị cũng vun vén cho đấy, nhưng mà nó không nghe. Thế là chắc là nó cũng nghĩ về con nhiều đấy, nặng tình về con đấy. Thế cho nên là mẹ cũng nghĩ thế, là nó không nghĩ đến lấy ai đâu. Các chị cứ bảo là lấy người này nhưng mà nó không nghe đâu. Nó vẫn cứ chắc là nó vẫn nghĩ về con đấy.
Thôi bác ạ, cháu với anh Phong thực ra là cũng lâu rồi, mà bây giờ ấy, thì bác cứ động viên anh ấy để lấy vợ ấy. Mà anh cũng có cái công việc ổn định rồi, có lương có lậu rồi, mà ở cơ quan anh ấy làm gì không có, mà động viên cho anh ấy lấy vợ đi. Khổ quá, động viên mãi rồi, các anh cũng động viên đấy nhưng mà nó không nghe. Thế cũng các anh cũng bảo là ở cái trại cá này cũng nhiều mà, thế nhưng mà nó cứ thờ ơ thế thôi, nó không nghĩ. Thế cho nên mẹ vẫn nghĩ là nó nghĩ nặng về con nhiều. Thế cho nên là mẹ cũng lại nhớ con nữa, cho nên mẹ mới nào đi xuống để thăm con. Thế nhưng mà nó đi nó không nói gì đâu, nó không biết. Nói chung là anh cũng tính tình anh cũng tốt mà. Anh cũng là người tốt, chẳng qua là anh ấy bị người khác người ta lừa thế thôi, chứ còn anh ấy cũng tốt mà. Cháu cũng biết mà, nếu mà lấy được vợ được con thì bác đỡ khổ bác ạ. Thế nhưng nó không nghe, nó cứ bảo là coi là ôi nó không hợp, nó không đấy. Thế cho nên là nó vẫn nghĩ về con đấy. Thế bây giờ là mẹ thì cũng động viên con là thôi con nghĩ lại đi, thì quay về với nó để cho nó thành vợ thành chồng đi, cho nó khỏi nông bông. Cháu đã nói với bác rồi, thực ra thì cháu không phủ nhận anh cũng là người tốt, và tính tình anh cũng tốt mà. Nhưng mà cái gì nó đã qua rồi thì quay lại nó khó lắm bác ạ. Thì đấy là con nghĩ thế, nhưng bây giờ mẹ lại nghĩ khác, là bây giờ nó ai giới thiệu cho nó người nào nó cũng không đồng ý. Thế cho nên đấy là mẹ nghĩ thế thôi, chứ còn bây giờ số phận các con không quay lại được thì mẹ cũng không ép được. Thế anh Phong giả nợ nần nào rồi bác? Đã hòm chưa? Nợ nần thì cũng may quá, làm ở đấy thì là nó cũng ấy dồn dạy vào nữa, thì là cả lương của mẹ nữa thì dồn vào là giả coi cũng hết rồi. May quá, mẹ phấn khởi coi là giả hết tháng trước rồi, tháng này là lương đấy mẹ con ăn với lại chi tiêu thôi. Mẹ mừng quá, phấn khởi là đã giả được hết nợ rồi. Vâng, thế này thì phấn khởi quá, con cũng đỡ phải. Thực ra là lúc nào con cũng băn khoăn là nghĩ đến cái số tiền nợ của anh Phong ấy. Bây giờ làm bao giờ giả cho người ta được. Bây giờ mà giả được thế rồi thì cháu không yên tâm, đỡ phải nghĩ. Lúc nào cháu vẫn nghĩ đến cái khoản nợ. Nghĩ là anh đi làm bao giờ mới trả hết được. Như thế là tốt rồi bác ạ. Cũng may nhà bác nhảy trời, đúng là cũng không lấy của ai hết. May thì anh ấy vừa vỡ nợ thì cũng tìm được cái chỗ trại cá làm, mà lại được người ta tin tưởng phân công để làm quản lý. Quản lý thì lương nó sẽ cao hơn công nhân ở đấy. Có cái khoản trả nợ như thế là rất là mừng. Cũng may quá, được cái là các anh ấy bố trí vào đấy thì được cái lương cũng lợi cao. Thế là giả được hết nợ thì mẹ cũng phấn khởi, mà mẹ không nghĩ ngợi gì nữa. Thế cho nên là cũng mừng, mà coi là thêm được mấy tuổi nữa đấy. Thế thì tốt. Cháu phấn khởi, không lúc nào cháu nghĩ đến anh thì khoản nợ. Thực ra là cháu không nói ra thôi, nhưng mà trong lòng cháu vẫn nghĩ thương anh ấy. Bị người ta lừa xong lại phải mất hết tất cả ấy. Thôi bây giờ như thế thì làm lại trả nợ được, rồi dần dần thì anh ấy suy nghĩ thì anh cũng đi lấy vợ có con thì cho bác, rồi bác phấn khởi. Thì bác cũng muốn là thế, mẹ muốn là thế, nhưng mà nó không nghe. Ai giới thiệu ai cũng không đồng ý. Thế cho nên là mẹ nghĩ là chắc là nó vẫn hướng về con thôi. Đấy, giờ này là mẹ cũng ân hận lắm. Vì mẹ ngăn cản thế cho nên là bây giờ mẹ mới càng thấy ân hận, là giờ bảo nó lấy ai nó cũng không lấy. Thế cho nên là mẹ suốt ngày mẹ nghĩ ân hận là vì mẹ. Thế cho nên là mẹ cũng không yên lòng được. Khi nó có vợ rồi thì mẹ mới an tâm được. Thôi bác ạ, cũng không phải là tại bác đâu, do duyên do số thôi, thì cứ dần dần thì anh nghĩ ra thì anh cứ lấy vợ lấy con thì để bác cũng yên tâm. Bây giờ
Thực ra là bác cũng có tuổi rồi, cũng muốn mong để con lấy vợ xong về để có đứa cháu. Đấy, mẹ nhiều lúc mẹ cũng nghĩ buồn lắm, bởi vì là nó nghĩ thương nó cứ ngồi nó trầm ngâm mà nó trầm cảm đấy, coi là hỏi nó không nói năng gì, nó cũng không trả lời, nó cũng không bảo sao, nó cứ ngồi im thế thôi, cho nên là mẹ cũng nghĩ buồn. Thế bảo nó nhưng nó cũng không nghe, nó cũng chả nói cả rằng gì, cho nên là mẹ cũng thấy ân hận lắm, không biết làm thế nào được. Thôi dần dần anh cũng không nghĩ ra, bây giờ trả hết nợ hết nần rồi thì có tiền rồi thì đầu óc nó cũng thư giãn, lúc đấy thì mới nghĩ được đến vợ đến con. Mới giả xong tháng trước này gì là bác. Dạ xong tháng trước rồi, đấy cho nên là cũng nghĩ là thôi thì nợ nần nó vãn rồi, hết rồi thì thôi con lấy vợ đi để cho mẹ phấn khởi, mẹ có cháu bế. Nhưng mà nó không trả lời câu nào, nó không nói gì, cho nên là mẹ vẫn nghĩ rằng là nó nghĩ về con. Thế cho nên là mẹ bảo là hay là mẹ nghĩ thế thôi, nhưng mà không biết được, không hỏi nó không nói, là hay là vẫn nghĩ đến con nhưng mà nó lại không nói. Thế cho nên mẹ vẫn nghĩ là nó nặng tình nặng gánh về con lắm. Thế cho nên là đấy là mẹ cứ bảo thôi mẹ cứ đi xuống với con chơi thăm con, thế xem ý của con thế nào thì để về bảo nó hướng, để vạch cho nó thấy được là hướng như thế này đấy, thì con biết được đường như thế là để con suy nghĩ để con lấy, nếu mà lấy được là tốt, mà không thì con lấy người khác. Cháu nói thật với bác này, cháu với anh Phong như kiểu bát nước đầy ấy bác ạ. Bây giờ đã đổ đi rồi thì hút lại nó cũng khó lắm. Cho nên là bác về bác bảo với anh ấy là không bao giờ quay lại với nhau được đâu. Thực ra thì cháu cũng biết là ngày xưa bác đối xử với cháu không ra gì, nhưng mà bây giờ bác cũng nghĩ ra được rồi, cũng hiểu được cháu. Bây giờ bác cũng muốn để cháu quay lại với anh Phong, nhưng mà cũng khó lắm bác ạ. Chắc là không bao giờ quay lại được với anh Phong đâu, để cháu nói để bác biết. Thực ra thì anh cũng chẳng có tội tình gì, mà anh cũng rất là quý cháu, rất là quý cháu mà rất yêu cháu, nhưng mà bây giờ thì đã như thế rồi thì không bao giờ quay lại được nữa bác ạ. Thì đấy bác cũng biết được là như thế rồi, nhưng mà bây giờ nói ai bảo nó lấy vợ, nó cũng không lấy, nó cũng không nói gì, nó cứ như thế thôi. Thế cho nên nó cứ ngồi thương tư như thế, thì đấy là bác nghĩ rằng là nó nghĩ đến con, lúc nào nó cũng nghĩ đến. Thì bảo nó nhưng nó không nghe, thì bây giờ là hướng của nó vẫn là thế. Thì bây giờ nó không nói ra là bây giờ hướng của con là con thế này, nó không nói. Thế cho nên là đấy là cũng nghĩ, bác cũng nghĩ rằng là thấy nó như thế thì vì mình mà nó không lấy được nhau, bây giờ nó không nghe, nó hối hận, nó không nghe. Đấy, thế thôi chứ không phải là, chứ còn nguyện vọng của bác là bác vẫn muốn là, thì bây giờ cũng muốn là một có con quay về để coi là có mẹ có con. Thế nhưng mà bây giờ bác xưng mẹ cũng ngại lắm, tự vì là gọi mãi con nhưng mà con chả nghe. Thế thì bây giờ là cứ mẹ thì nó cũng, con cũng thấy ngại, cho nên là thôi thì cũng cứ câu con câu bác cho nó tình cảm. Thế. Thực ra thì con cũng rất là quý mến anh Phong, mà anh cũng là người tốt lắm. Nhưng mà bây giờ quay lại với nhau thì nó khó bác ạ. Cứ bảo với anh như thế, cháu cũng bảo là bác biết thế. Hôm trước nó cũng nghĩ đến con đấy, nó bảo là nó muốn xuống đây, nhưng mà nó cũng ngại thì bác bảo nó là thôi hôm nào con cứ xuống đi để xem ý của Tiểu Vi như thế nào. Nếu mà Tiểu Vi quay lại với con là tốt, còn nếu Tiểu Vi không nhất trí nữa thì lúc bấy giờ con xem là con đi lấy người khác để cho mẹ có cháu bế, thì mẹ cũng mừng. Chứ còn con cứ thế này là mẹ cũng buồn lắm. Mà được cái là nó thế thôi, nhưng mà mẹ nói đến ốm đau cái là nó chăm lắm, nó nghĩ đến mẹ, nó thương mẹ, nó chăm mẹ, nó nâng giấc mẹ lắm. Nó cứ động viên là mẹ không phải nghĩ gì,
rồi con sẽ có cháu cho mẹ bế thôi, nhưng mà bây chưa phải là lúc bây giờ. Thế rồi ra con sẽ có, thì nó cứ động viên là thế cho tôi khỏe đấy. Thôi bác ạ, bác đừng có buồn mà đừng có suy nghĩ nữa, bây giờ bác cũng có tuổi rồi, cái gì đến nó khắc đến, bác không phải suy nghĩ gì nhiều nữa. Thôi hôm nay bác đến đây với cháu, mọi lần đến thì bác cứ vội vàng để bác về, thì cháu cũng vừa đi làm về, cháu chuẩn bị nấu cơm, nhưng mà ở lại ăn cơm với cháu một bữa, cho hai bác cháu ăn cơm với nhau cho tình cảm lắm nhé. Nhưng mà mẹ ở xa quá, đi này coi là về tối. Thế thôi Thì nếu mà sớm con mà, có con lòng lúc thì rồi thì mẹ sẽ ở. Thế nhưng mà xe ôm thì gọi lúc nào cũng được thì mẹ. xe ôm thì lúc nào gọi nó cũng đến. Thôi ở đây ăn cơm với cháu một bữa còn sớm mà, cháu còn chưa nấu, không sợ tối đâu. Nếu mà tối thì cháu khắc có xe cháu đưa bác về, nếu mà không gọi được xe ôm ấy nha bác nhá. Bác Thế ngồi thì đây có ạ. vất vả con quá không? Bác cũng không vất vả gì, con nấu ăn mà. Sợ là con lại vất vả về lại đưa về nữa, lại Tối tối. rồi con. Cháu đun toàn những cái nước lá mát gan đấy. Cháu đi tắm cái nồi cơm, bác ngồi đây chơi nhé. Thôi bác cứ ngồi chơi nhé. Có việc gì làm để mẹ làm giúp cho con? Thức ăn có sẵn rồi bác ạ, mình cháu nấu một tí là được mà, bác cứ ngồi chơi đi. Tưởng là có việc gì để mẹ làm đỡ. Có việc gì đâu, có tí cơm rau nữa mà. Bác đi về mệt, bác cứ ngồi đi. Con mới mua được cái máy thái chuối à con? Mua mấy tháng trước. Cái anh bạn, anh ấy cứ về đây thấy cháu thái chuối bằng tay ấy, vất vả quá thì anh lại mua cho. Anh có lấy tiền đâu. Thế à con? Anh ấy ngày trước là con đi ra sông đánh chài, nhưng mà anh bị đuối nước, cháu vớt được anh ấy thì thế là anh ấy chắc nghĩ cảm ơn đấy. À thế anh ấy cũng tốt đấy nhỉ. Quan tâm đến mình. Anh ấy ở tận đâu hả con? Đi ở thôn bên kia kìa. À đây là thế. Anh Ở một mình một khu vực này rộng mà buồn lắm bác ạ. May bây giờ có con chó thì con chó đi đâu cũng theo đấy. ở đây cũng rộng thật đấy. Ở đây có chăn nuôi phát triển không con? Có con nuôi gà với lại là mấy con dê, cá. Thế cũng thế thì cũng được Lại nha. con còn một cái trang trại ở trong nữa. Thế là được đấy. Trại ở trong thì thuê người thôi bác ạ, mình không làm được. Một mình làm sao nổi. Thế cứ hết tháng thì trả tiền cho chú. Chú cũng ở gần đấy thì chú nhận chăn nuôi lâu dài ấy, chú cũng làm tốt hết đấy. Thế đồng ý mới về mới xong đi, hai vợ chồng làm ăn bảo nhau có phải là hơn không? Thế làm sao được bác. Tranh thủ lúc cháu nấu cơm thì cháu bổ cái quả này cho bác ăn thì bác đỡ buồn. Đúng rồi. Có mấy quả dứa cái trang trại của bác bên kia rồi. Bác mang sang bác biếu cháu nhưng mà mình cháu ăn cũng không hết được.
Dứa này không biết là bác đi trồng cái giống dứa gì mà ngọt lắm bác ạ. Bây giờ là đang mùa dứa đấy, đang rộ nhiều dứa nhiều lắm. Bác ơi. Nó lên bác ăn miếng để háo nước. Ăn đi con. Bác vừa đi đường xa. Ăn cho mát. Thấy người bác nhé. Ngọt mà bác nhỉ? Ngọt. Dứa này ngọt thật. Bác sẽ ăn. Cháu đi làm tí đã. Cháu chắc là ít nữa cháu lấy ít lợn về thả trang trại 2-3 con, trang trại rộng lắm. Hiện có than hôm nay cháu làm món thịt nướng cho bác ăn. Cháu thì khoảng cho hay nướng đó. Đấy Này mẹ cúng con này là thế này cho mẹ ăn mà. Con vất vả quá. có sao được bác. Cháu một mình thì cháu vẫn ăn mà. Cháu hay làm lắm. Mẹ thấy con hay làm mẹ cũng thấy quý con. Thế lại cứ cải thiện những cái món ăn khác biệt thế này, ăn chả ngon chả vào cơm. Con hay làm lắm. Dạo này vịt gà có được nhiều không con? Dạo này cháu tập trung để nuôi gà đó bác ạ. Nuôi gà với lại là mấy con dê. Với lại nuôi cá, tập trung nuôi cá là chủ yếu. Vịt thì còn có mấy con. Vẫn chưa hết, vẫn còn. Với lại cháu cũng chưa được mua thêm. Mua về nuôi tiếp. Ao rộng thế này nuôi được vịt thì là phù hợp. Nó có nước, nó bơi. Bác có thích ăn bầu không bác? Ăn mà. Nè, cháu có một dàn bầu. Bầu của con quả to nhỉ? To lắm. Đấy, được mấy quả ngon thế. Quả to lắm. Cháu cắt lấy quả bầu luộc cho bác ăn. Bầu này ngọt lắm. Mà mùa hè này chỉ có bầu luộc mới mát. Cái gì to quá này. Bầu to thế mà bác. Ôi dồi ôi, quả bầu to thế nhỉ. Bầu này là ngon lắm đây này, ngọt đấy. Bầu ngon mà cháu luộc ngọt mát lắm. Thế thì thích nhờ đấy. Bầu được dàn bầu thế này được ăn được mấy bữa. Quả to thế thôi bác ạ, nhưng mà còn non lắm. Bầu này giống to mà. Bầu giống này to nhỉ con. Con để giống đi con. Rồi giống mai kia cho mẹ mấy hạt về mẹ trồng. Trên trại giống kia đất nhiều lắm mà mẹ không kiếm được giống bầu này trồng. Vâng, con còn để một quả to mà. Khi nào mà nó đã được khô rồi thì con sẽ lấy hạt ra. Con để dành cho bác.
vỏ này cá ăn hết bác ạ. Cá chấm với lại cá bống. Ngọt mà, nó ăn mà. Cá ở ao thế này thì hôm nào vét hả con? Có nhiều không? Có. Con nuôi nhiều cá to phết. Chắc phải cuối năm bác ạ. Cuối năm thì cháu mới vét. Để đến Tết, gần Tết vét thì bán Tết con ạ. Của cháu chắc phải cuối năm vét mà vét là họ khác đến đây lấy hết. Cá ngon, cá mình nuôi bằng cỏ đó. Ôi dồi, chó của trang trại Việt bên kia. Chắc có khách ở nhà ông hay sao? Tí nữa luộc bầu trước bác ạ. Xong là miếng thịt sau luộc bầu nguội ăn ngon. Trang trại của con nó đẹp thật đấy. Để mẹ ra ngoài mẹ ngó một tí nhé con. Đấy, xa lắm đấy. Phải vòng. Mẹ đi xung quanh mẹ ngắm một tí. Kéo bác đi bác đừng có lạc nhá. Rộng lắm đấy. Trang trại nhà này rộng rãi đẹp thế này. Thích thật. Rộng quá này. Ao này nó thả được mấy trăm con vịt. Cá nó cũng thả được. Nó ăn phân vịt.
Đấy này. Bác mình chơi đâu mà lâu thế nhỉ? Thì tận tít cuối trang trại thì Mẹ đi một vòng trang trại của con rộng lắm, đẹp lắm. Ao này con phải nuôi được hàng trăm con vịt, cá thả cũng được, tốt lắm. Con đang làm gì đấy, nướng thịt à? thì Ngon thế. sắp chín rồi mẹ. Có làm gì không để mẹ làm giúp nào? Mẹ xuống làm con vất vả quá. Không sao đâu. Làm thế này mẹ ngại lắm, lần sau con mẹ ngại lắm con ạ. Bình thường mình cháu cũng không nấu ăn nữa. Cho củi ra thổi than như này. Khói lắm bác ạ, các thứ ra chị ngồi đi, cháu nướng hết xong rồi. Thế mẹ làm này nhá. Đấy, ra ngồi để nước rồi. Cháu chỉ là được ăn rồi. Mẹ già rồi mẹ cũng muốn có một chỗ như thế này đấy để mẹ chăn nuôi con gà con qué ở nhà quanh quẩn cho nó vui. Đúng rồi bác ạ, bây giờ các lãnh đạo nghỉ hưu cũng chỉ muốn về quê. Những chỗ trang trại như này thì các lãnh đạo thích lắm bác ạ. Thích về quê xong là cứ thích yên tĩnh, yên bình, xong là nấu nướng món tự nấu tự ăn. Ở thành phố có lúc không nấu nướng được thì lại đi mua thức ăn. Với lại tự nuôi được cá, được gà sạch ấy. Chỗ cháu vừa rồi có cái ông nghỉ hưu, ông cũng trả cho cháu tiền cao phết đấy, nhưng mà cháu không bán đâu, cháu để ở thôi. Đúng rồi, con bán làm gì? Người ta mua chả được, con để mà dùng, không bán. Cao mấy cũng không bán, con để con dùng. Cái ông ấy là nghỉ hưu về rồi chắc là được tiền nhà nước cho hay sao ấy. Bác thích trang trại thì có cái gì khó. Anh Phong khi nào bảo anh Phong anh ấy mua lấy một đám ở quanh đây thì cũng có thôi, nhưng mà cách đây cũng xa xa đấy. Cũng có một hộ gia đình muốn bán cơ ạ, nhưng mà nó không được đẹp như của con đâu, của cháu đâu. Đất miền núi mình cũng rẻ đâu mà bác ạ, nó khoảng mấy trăm triệu là mua được. Thật đấy, mẹ cũng muốn có một cái trang trại này để ở thế này cho nó thoải mái này.
Nhưng bây giờ chưa có điều kiện thì vẫn cứ phải ở đấy để làm công việc ở đấy. Thì tích cóp vào rồi thì mẹ cũng bảo thằng Phong nó mua lấy một đám để mà ở cho nó thoải mái. Đúng rồi bác ạ, mua đến một đám mà ở bình tĩnh, mỗi người tính nó yên tĩnh lắm, mà một mình tự khắc có một mình khoảnh như này thì thích nuôi những cái con vật thì không phải liên quan đến nhà ai. Bác muốn mua thì có cái gì khó, nào bác rồi đủ tiền để cháu đi hỏi số cho. Mẹ thích mua chỗ nào nó có cả ao như nhà con thế này này. Nó thoáng mà nó mát này. Thế để cháu để ý xem là ai bán thì cháu đi tìm số cho. Để có ao thì nó cũng hơi khó đấy. Cả mương chạy rộng thì có nhiều đó, có mấy số ở bên kia rồi. Rồi cháu cũng định mua lấy một đám nữa, nhưng mà nó cũng cách chỗ này hơi xa. Nếu mà gần như liền khoảnh của cháu là cháu mua rồi đấy. Cháu cứ nghĩ là sợ bác vội về, nếu không thì cháu bắt cá nướng cá thì ăn nó sẽ ngon hơn bác ạ. Ăn thế này là ngon rồi. Mẹ còn chưa được làm ăn thế này bao giờ đâu. Bận lắm, Phong nó bận, ông mẹ còn không biết làm cơ. Anh Phong khéo tay lắm đấy bác ạ, món gì anh biết làm, chắc là anh ấy bận thôi. Thì mình cũng biết là thế, nó bận mà, nó không có thời gian. Thế còn bác thì bác chưa xem nó làm bao giờ, bác không biết. Mẹ cũng đi nấu cơm cho người ta đấy, nhưng mà nấu đơn giản thôi, không cầu kỳ như thế này. Chỉ có thịt kho hay là luộc thế thôi, chứ không làm nhiều món kiểu này. Món này đơn giản mà cháu vẫn hay làm thường xuyên bác ạ. Một mình cháu lắm, cháu cũng phải phát nấu cho ăn đấy. Thì cải thiện thế này là được. Chứ bác về thì cũng vội vội vàng, chẳng có thời gian mà chẳng biết làm. Không ăn cơm đi bác ạ. Cháu cứ sợ bác vội thế là làm ăn đơn giản thế thôi. Còn khi nào bác rảnh thì bác xuống đây thì cháu làm nó nhiều món hơn. Để tiếp bác một Thế này là được rồi. Thế này là ngon lắm rồi đấy. Với bác thế này là được rồi. Ở trên nhà chỉ có thịt luộc hay là rang thôi. Cháu hay làm món thịt nướng lắm. Cháu mời bác ăn cơm đi. Ăn cơm. Ăn cơm đi bác ơi. Ăn rồi. Mẹ mời con nhé. Cháu mời bác ăn cơm. Món thịt nướng này ướp vừa ngon. Cháu cũng vừa thả thêm 2 đàn gà đấy, nhưng mà thịt gà thì lại lâu. Thôi ăn uống chả như ý, nhưng mà thôi ăn có gì ăn đấy bác ạ. Thôi ăn thế này là được rồi.
con không phải suy nghĩ. Cái bầu này ngọt thật, giống bầu này trồng được ấy, Ngon. để trồng để giống sang năm này cháu lại trồng. Ngọt này bác nhỉ. Hôm nào nó già nó ấy đấy, con để giống cho mẹ trên 20-30 hạt là mẹ trồng ở trên thủy sản nhá. Trên đấy trồng ở cái ao ấy nhỉ bác nhỉ. Ừ. Ăn đi bác. Cháu ướp nó vừa rồi mà, không phải chấm nữa. Thịt này là có hạt tiêu với nước mắm bác ạ. Nướng lên mới thơm, nhưng mà có tí hành khô nữa. Ướp trước nướng nó mới ngon được. Hôm nào vãn việc rồi con lên chỗ mẹ chơi, thăm mẹ mới thăm anh sau nhá. Được rồi bác ạ. Cháu cũng mua xe máy rồi, nếu mà hôm nào cháu phải thu xếp được việc thì cháu mới đi được. Đấy, hôm nào vãn việc mà thì lên chơi với mẹ. Xong nó cũng kể mà con Tiểu Vi nó cũng hay làm món ăn lắm, ngon. Để đi chợ hay là về là làm những cái đồ ăn mang ra chợ bán. Cũng kể với mẹ suốt thế mà. Thế nhưng mà mẹ chỉ thế thì biết được thế, nhưng mà hôm nay mới thực tế là thấy con làm thế này là mẹ phấn khởi lắm. Nếu mà ngày xưa mà hai đứa mà đến được với nhau có phải là hơn không, nhưng mà lúc bấy giờ mẹ cũng khắt khe, mẹ chưa hiểu mấy, thế mẹ cũng cấm các con, cho nên là đến bây giờ hối hận rồi. Ăn đi bác ơi. Những cái việc mà nó đã qua rồi ấy thì lấy lại nó cũng khó lắm bác ạ. Ăn đi bác. Bác ăn đi. Ăn đi bác. Mẹ cũng nghĩ bây giờ mẹ mới thấy ân hận, là vì cấm các con đâm ra là mẹ mà ân hận quá. Thôi bác ạ, ăn đi. Cơm nó ngon, suy nghĩ làm gì. Bác ăn đi, ăn cho ngon cơm. Suy nghĩ làm gì. Bác ăn ngon và bác ạ.